Khi nhắc tới I-xa-ren, bạn sẽ nghĩ đến điều gì? Đánh bom ở giải Gaza, xung đột sắc tộc không hồi kết với Palestine, hay Natalie Portman, cô diễn viên Hollywood thông minh xinh đẹp tốt nghiệp Harvard, hóa ra lại có gốc gác là người I-xa-ren. Nếu đó là chừng này những gì các bạn biết về I-xa-ren thì hôm nay Trang sẽ cung cấp thêm cho các bạn những thông tin khác về quốc gia vùng vịnh nhỏ bé nhưng đầy sức mạnh phi thường này. Và sau đây là 6-7 điểm mà mình thấy thú vị về I-xa-ren, có thể bạn chưa biết. I-xa-ren tên đầy đủ trong tiếng Anh là State of Israel, là một quốc gia Trung Đông tiếp giáp với biển Địa Trung Hải nằm giữa Ai Cập và Liban. Diện tích quốc gia này là 20.770 km2, chiếm 0,3% diện tích Trung Đông và bằng 1/15 diện tích Việt Nam, đủ để bạn biết rằng I-xa-ren nhỏ như thế nào. Quốc kỳ của I-xa-ren có màu xanh trắng, được chọn theo màu sắc của Talit là khăn choàng cầu nguyện của người Do Thái. Chính giữa cờ là ngôi sao David, biểu trưng cho người Do Thái từ hàng trăm năm trước. Tôn giáo chính ở I-xa-ren là Do Thái giáo chiếm 74%, Hồi giáo chiếm 18% và Thiên Chúa giáo là 2%. I-xa-ren là nước dân chủ duy nhất ở Trung Đông và là một trong 3 quốc gia trên thế giới không có hiến pháp. Ngôn ngữ chính là tiếng Hebrew hay dịch sang tiếng Việt là tiếng Do Thái. Việc sử dụng ngôn ngữ này đã khiến cho I-xa-ren trở thành nước duy nhất trên thế giới khôi phục lại ngôn ngữ cổ đại tưởng chừng như đã chết, có niên đại từ thế kỷ thứ 10 trước công nguyên, sống lại và được sử dụng làm ngôn ngữ quốc dân. Ngoài tiếng Do Thái, họ còn dùng tiếng Ả Rập như phần đa các nước Trung Đông khác. Khi gặp nhau hay chia tay, thay vì nói xin chào tạm biệt như Bonjour, bye bye, ciao ciao, người Do Thái ở đây lại nói Next year in Jerusalem, có nghĩa là năm sau hẹn gặp nhau ở Jerusalem. Thực ra là cũng có nguyên do của nó, nhưng có lẽ Trang sẽ giải thích sâu hơn trong một video khác kể về nỗi đau của người I-xa-ren trước bức tường than thở Western Wall. Jerusalem được nhắc tới ở trên không phải nơi nào khác, đó chính là thủ đô của I-xa-ren, nhưng lại không được thừa nhận bởi quốc tế, mà thay vào đó lại là một thành phố khác mang tên là Tel Aviv. Giải thích về vấn đề này khá là phức tạp bởi vì nó có liên quan tới tranh chấp giữa hai nhà nước Israel và Palestine từ bao đời nay. Đại khái là hai nhà nước này giằng co nhau Jerusalem là thủ đô của mình, làm cho thế giới thấy mệt mỏi quá, hay cụ thể hơn để là Liên Hợp Quốc thấy quá mệt mỏi với lại cuộc đôi co trên, nên mới chọn một thành phố khác làm thủ đô đại diện cho Israel, đó chính là Tel Aviv. Jerusalem hay Tel Aviv nằm trong những thành phố lâu đời nhất trên thế giới và cũng được xem như là thành phố thông minh nhất, khi là nơi đầu tiên trên thế giới phủ sóng rộng khắp hệ thống Wi-Fi. Năm 2021, Tel Aviv xếp hạng thứ 5 trong những thành phố sống đắt đỏ bậc nhất thế giới, theo đánh giá của cơ quan nghiên cứu kinh tế toàn cầu The Economist Intelligence Unit. Tel Aviv là nơi tập trung nhiều nhà hàng sushi nhất trên thế giới, chỉ sau Tokyo và New York. Vậy nên bạn nào mà bị nghiện sushi giống như mình thì Tel Aviv phải nói là thiên đường rồi. Một thành phố lâu đời khác ở I-xa-ren là Beersheba, tồn tại đã hơn 4.000 năm tuổi và là nơi có nhiều bậc thầy cờ vua xếp hạng thế giới nhất. Đỉnh đồi cây dầu ở I-xa-ren là nơi có nghĩa trang lâu đời nhất trên thế giới, vẫn còn được sử dụng tới ngày nay, đã hơn 3.000 năm tuổi. Nói về nghĩa trang, I-xa-ren còn là quê hương của nghĩa trang dành cho chó lớn nhất trong lịch sử thế giới cổ đại, đủ để biết người I-xa-ren dành tình yêu với loại thú cưng này nhiều như thế nào. Không chỉ nước Anh, I-xa-ren cũng có di chỉ Stonehenge riêng với một vòng tròn bằng đá có tên là Gaga Raphaim, với những bức tường đá khổng lồ nhô lên trời cao 8 feet. Cấu trúc đá có niên đại khoảng 5.000 năm tuổi, được tạo thành từ 42.000 tấn đá ba gian và mới chỉ được phát hiện vào năm 1960. Ở I-xa-ren, mọi người thường xuyên bắt gặp những phát hiện cổ đại tuyệt vời khi đang đi bộ trekking, hiking. Các nhà khảo cổ học gần đây đã phát hiện ra chiếc giỏ dệt lâu đời nhất trên thế giới nằm ở sa mạc Judean. Sa mạc Judean ở I-xa-ren được xem là sa mạc nhỏ nhất trên địa cầu. Công cụ hang động lâu đời nhất có niên đại 350.000 năm tuổi cũng được tìm thấy ở I-xa-ren. Môn thể thao biển được ưa chuộng nhất ở I-xa-ren là môn đánh bóng mud court. Môn này có vẻ lạ vì mình không thấy có ở nơi nào khác. Môn bóng mud court thường chỉ để đánh cho vui mà không tính điểm. Ra mắt lần đầu tiên ở I-xa-ren vào năm 2011, các thư viện mini tại trạm xe buýt cung cấp sách miễn phí đã truyền cảm hứng cho các sáng kiến tương tự ở quốc gia khác. I-xa-ren là quốc gia giữ vị trí thứ 2 trên thế giới về xuất bản sách và vị trí đứng đầu trong tổng lượng sách dịch sang tiếng địa phương cao nhất so với bất kỳ ngôn ngữ nào khác ở trên thế giới. Vậy thôi cũng đủ biết người I-xa-ren coi trọng việc đọc sách như thế nào. Không biết có phải vì lý do đó mà I-xa-ren trở thành một trong những quốc gia giành nhiều giải Nobel nhất ở trên thế giới hay không? Chắc vậy rồi, tính cho tới năm 2021, con số đó đã lên tới 12 giải. Nice. USB các bạn thường hay sử dụng để lưu trữ dữ liệu là phát minh của quốc gia nào? Israel. Không sai, đó chính là I-xa-ren. I-xa-ren đứng top 10 về tuổi thọ trung bình cao nhất trên thế giới là 83 tuổi. I-xa-ren trải dài 273 km biển, ôm trọn một phần biển Địa Trung Hải, biển Đỏ, biển Chết và biển Galilee. Trong đó Galilee là biển nước ngọt thấp nhất trên thế giới. Các bạn có nhớ ai đó đã từng kể cho các bạn nghe về việc Chúa Giêsu đi trên mặt nước chưa? Và mặt nước được nói đến đó chính là vùng biển Galilee này. Thuyền cứu hộ theo tiếng địa phương gọi là Hasake, được người Do Thái ở đây sáng tạo vào những năm 1930. Ngoài ra, nếu bạn sợ nước và gặp vấn đề với việc bơi lội như mình thì biển Chết The Dead Sea chính là giải pháp du lịch cho bạn. I-xa-ren là nơi có điểm thấp nhất trên trái đất, đó là biển Chết nằm thấp hơn so với mực nước biển là âm 433 m, nồng độ muối lên tới 33,7%, cao gấp 9,6 lần nước biển thông thường. Vì có độ mặn cao như vậy nên con người có thể nổi lềnh phềnh trên mặt nước một cách dễ dàng, kể cả khi bạn không biết bơi.
I-xa-ren là một trong 9 nước phóng thành công vệ tinh nhân tạo vào vũ trụ, mở đường cho việc gia nhập vào câu lạc bộ hàng không vũ trụ thế giới. I-xa-ren nổi lên là quốc gia khởi nghiệp, thung lũng Silicon của Trung Đông, có tới hơn 6.000 startup và phần đa trong số đó là công ty công nghệ cao. I-xa-ren là quốc gia đầu tiên phát minh ra phần mềm diệt virus, máy tính điều khiển bằng tay hay tự động, công nghệ thư thoại, chương trình lập bản đồ di động Waze, app taxi, mạng xã hội tránh tắc đường, viên thuốc con nhộng siêu nhỏ có thể đưa vào cơ thể để chụp hình bên trong, bình nóng lạnh từ năng lượng mặt trời, hệ thống thủy lợi tiết kiệm nước. Chất liệu sơn sử dụng ánh mặt trời để kích hoạt cơ chế làm mát cho ô tô, tòa nhà, máy bay và thậm chí cả quần áo, cung cấp điều hòa không khí mà không cần đến điện. Càng nóng thì lớp sơn phủ sẽ càng dễ nguội đi. Máy triệt lông không đau, thuốc trị sứa cắn, công nghệ máy bay không người lái, xe ô tô gấp có khả năng thu nhỏ lại trên đoạn đường hẹp mà vẫn giữ tốc độ chạy là 55 dặm một giờ. Yep, tất cả những phát minh kể trên đều thuộc về người I-xa-ren. Các sinh viên I-xa-ren đã giành được giải thưởng quốc tế về sản xuất mật ong mà không cần dùng đến ong, bằng cách sử dụng một loại vi khuẩn được lập trình để học cách tạo ra mật ong. Và quả cà chua bi này nữa, không phải tự dưng đẻ ra nó đã như vậy, mà đó là kết quả của quá trình nghiên cứu phối giống dài hơi của người I-xa-ren. Crumble, một loại snack yêu thích của người I-xa-ren, là sô-cô-la bọc ngoài marshmallow. Người Do Thái còn tạo ra 7 cách khác nhau để ăn loại đồ ăn vặt ưa thích này nữa. Taim trong tiếng Do Thái có nghĩa là ngon. Bombar, một loại snack khác có vị đậu phộng được tạo ra bởi người I-xa-ren, có khả năng giúp cho trẻ em tăng cường hệ miễn dịch với bệnh dị ứng đậu phộng. Tiếp tục lại là đồ ăn. Italy được biết đến là nơi sinh ra của kem, nhưng lượng kem được tiêu thụ ở I-xa-ren thì lại cao kỷ lục là 10 lít theo đầu người mỗi năm, và việc sản xuất kem tiêu tốn một lượng sữa bò không hề nhỏ. Vậy nên bò ở I-xa-ren choán ngôi vị vô địch thế giới về sản lượng xấp xỉ là 11.000 lít trên một năm. Người I-xa-ren tiêu thụ trái cây và rau củ quả so với dân số cao hơn bất kỳ quốc gia nào trên thế giới. I-xa-ren có đường tàu ngắn nhất thế giới. Leo lên chuyến tàu này, bạn sẽ một bước lên tới đỉnh đồi Camel. Vậy là lại có thêm một hoạt động thú vị nữa để check-in khi đi du lịch ở I-xa-ren rồi. Khi bạn đến Haifa, thành phố lớn thứ 3 chỉ sau Jerusalem và Tel Aviv, bạn sẽ được chứng kiến rất nhiều màu sắc tôn giáo ở đây. Vì thành phố này được xem là thành phố đa sắc tộc nhất ở I-xa-ren. Ở đây có người Do Thái, Thiên Chúa, người theo đạo Hồi dòng Sunni, dòng Shia, Druze, Baha'i, rất đa dạng. Nếu bạn đang viết thư và muốn gửi tới Đức Chúa Trời thì chắc chắn địa điểm nhận ở trên bức thư là bức tường than thở Western Wall tại Jerusalem. Hàng năm có tới hàng triệu bức thư của người dân ở khắp nơi trên thế giới gửi về đây để được nhét lên bức tường này, với mong muốn là lời cầu nguyện của họ được Chúa Trời lắng nghe và hồi đáp. Trên cửa sổ của nhà thờ Mộ Thánh có một chiếc thang gỗ cũ đã được kê ở đó từ thế kỷ 18. Không ai di chuyển nó đi vì tòa nhà được quản lý bởi 6 nhà thờ khác nhau và không thể thống nhất được là bên nào sẽ đứng ra sở hữu chiếc thang này. Ở I-xa-ren thực sự là có quá nhiều điều rối rắm mà mình thấy buồn cười. Nhưng cũng đúng, những cái gì to to như kiểu thủ đô Jerusalem thì mới được đưa ra để tranh giành. Còn cái nào mà nho nhỏ còn con như cái thang này thì thôi bỏ qua. Ngoài ra bạn có biết là I-xa-ren là nước duy nhất trên thế giới mà lượng cây trong thời điểm hiện tại nhiều hơn so với 50 năm về trước không? Và con số đó vẫn còn tiếp tục gia tăng theo mỗi năm. Kể cả với lượng cây trồng và mọc nhiều như vậy nhưng 60% diện tích của I-xa-ren lại là sa mạc. Vì sa mạc chẳng có mấy nước, khó khăn tự nhiên này lại càng khiến cho I-xa-ren có thêm sức mạnh bứt phá trở thành nước dẫn đầu toàn thế giới trong công nghệ khử muối và tạo ra nhiều nguồn nước uống hơn. Các nhà khoa học ở đây còn tìm ra phương pháp trị liệu bệnh đa xơ cứng, Parkinson và nổi tiếng nhất đó là trị chứng hôi miệng. Ngân hàng I-xa-ren sản xuất ra các tờ tiền có chữ nổi Braille để cho phép người mù có thể nhận dạng ra chúng. I-xa-ren là quê hương của công ty kịch nghệ duy nhất trên thế giới mà toàn bộ các diễn viên là người khiếm thính khiếm thị. Nhà hát này được đặt tại Jaffa. Trước buổi biểu diễn, du khách có thể được trải nghiệm việc ăn uống trong bóng tối được phục vụ bởi người mù tại Nalagat. Bạn nào là tín đồ của cà phê thì khi đến I-xa-ren chắc chắn phải thử cà phê ở đây rồi, vì đây là thị trường duy nhất trên thế giới mà Starbucks không tài nào có thể thâm nhập vào nổi. Đọc xong bảng thành tích của I-xa-ren mà mỏi hết cả miệng. Chỉ còn một điều duy nhất nữa thôi, đó là bạn đã bao giờ nghe về chỉ số hạnh phúc toàn cầu chưa? Khi nhắc đến đây thì mình nghĩ ngay đến Phần Lan vẫn giữ vị trí số 1. Moi. Nhưng lại khá bất ngờ với xếp hạng của I-xa-ren. I-xa-ren giữ vị trí thứ 14 trong năm 2021. What? Tin được không? Vì mình thấy lúc nào ở trên thời sự cũng nhắc đến bất ổn chính trị rồi đánh bom ở I-xa-ren nên không nghĩ là quốc gia này xếp hạng cao như vậy. Trong khi ở Việt Nam thì lúc nào mọi người cũng hân hoan nhảy múa suốt cả ngày và chẳng bao giờ bị đánh bom thì chỉ xếp hạng thứ 79. Wow, dẫu sao thì cũng chỉ là một bảng thành tích thôi, không quá quan trọng. Sao cũng được, mình nghĩ là I-xa-ren thực sự là một quốc gia rất đáng ngưỡng vọng và có quá trời điều cho chúng ta học hỏi. Và hy vọng là video tổng hợp này của mình đã đem đến cho các bạn một góc nhìn mới về quốc gia vùng vịnh nhỏ bé nhưng đầy sức mạnh phi thường này. Ok, bây giờ mình sẽ phải đi
đi ăn cà chua bi và đi đọc sách đây. Hẹn gặp lại mọi người trong một video khác nha. Bye bye. Oh sorry, next year in Jerusalem. Hẹn gặp lại mọi người năm sau ở Jerusalem. Ok.